Chào mừng mọi người đã quay trở lại với podcast Viết cho em. Dành cho những ai là đầu tiên đến với kênh, mình xin tự giới thiệu mình là Yeli. Và đây là nơi mà chúng mình sẽ chia sẻ những kiến thức cũng như kinh nghiệm xoay xung quanh chủ đề tình yêu và cuộc sống thông qua những lá thư. Ở video trước, chúng ta đã cùng nhau lắng nghe những chia sẻ của bạn Hảo Miên với tựa đề Bạn đang tranh luận hay tranh cãi? Nếu bạn chưa nghe qua hoặc muốn nghe lại thì mình có để ở trong phần pin comment để các bạn có thể hiểu hơn về nội dung của video ngày hôm nay nhé. Còn bây giờ, chúng ta sẽ tiếp tục đến với lá thư thứ 2, mang tên Tranh luận hiệu quả, tại sao không? Mời các bạn cùng lắng nghe. Gò Vấp, ngày, tháng, năm. Xin chào chương trình cùng tất cả quý thính giả đang nghe podcast Viết cho em. Lại là mình, Hảo Miên đây. Mình rất vui khi lại được tiếp tục viết thư cho các bạn. Mong rằng chúng ta sẽ có một ngày thật đẹp và nhiều niềm vui nhé. Ở lá thư trước thì mình đã chia sẻ cho mọi người về cách phân biệt giữa tranh luận và tranh cãi. Tại sao chúng ta nên tranh luận và nguyên nhân khiến tranh luận trở thành tranh cãi. Và hôm nay, ở lá thư này, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu khi nào nên và không nên tranh luận, cũng như tranh luận sao cho hiệu quả. Ok, chúng ta cùng bắt đầu nhé. Như các bạn biết, trong cuộc sống thì mọi thứ đều có hai mặt và tranh luận cũng vậy. Ông bà ngày xưa đã dạy, sống ở đời, cái gì quá cũng không tốt. Giống như việc chạy bộ rất tốt cho sức khỏe, nhưng nếu bạn tập luyện quá sức hoặc sai phương pháp thì có thể dẫn đến chấn thương nghiêm trọng. Vì vậy, tranh luận nhiều nhưng lại sai người hoặc sai thời điểm hay sai cách cũng sẽ khiến vấn đề trở nên khó giải quyết và dễ xảy ra xung đột. Nói tóm lại, bạn đừng ngại tranh luận, nhưng chúng ta phải biết đâu là thời điểm thích hợp để tranh luận. Vậy khi nào chúng ta nên và không nên tranh luận? Ở đây mình sẽ phân tích vấn đề trên hai lập trường khác nhau thông qua 3 câu hỏi chính, đó là ở đâu, với ai và khi nào. Câu hỏi thứ nhất, tranh luận ở đâu? Hầu hết chúng ta không hay quan tâm lắm đến việc chọn nơi để tranh luận. Một số người còn có thói quen gặp ở đâu tranh luận ở đó. Thực tế, điều này khá quan trọng và nên được lưu tâm. Việc chọn đúng không gian không chỉ làm cho buổi tranh luận trở nên hiệu quả hơn, nó còn giúp bạn tránh làm ảnh hưởng đến mọi người xung quanh. Vì vậy, không nên tranh luận ở những nơi công cộng như là thư viện, quán ăn hay quán cà phê đông người. Và trong lúc tranh luận, tránh để những đồ vật có thể gây sao nhãng, làm mất tập trung ở gần mình như là đồ ăn, điện thoại hay các vật dụng linh tinh khác. Thay vào đó, nếu được, hãy cố gắng tìm một không gian yên tĩnh, thoáng đãng, hạn chế người qua lại, cùng nhau ngồi để tạo cảm giác thoải mái hơn khi nói chuyện. Câu hỏi thứ 2, tranh luận với ai? Người xưa có câu, chọn bạn mà chơi, chọn nơi mà học. Nếu áp dụng câu nói này trong việc tranh luận thì mình thấy cũng rất phù hợp. Bởi không ai lại muốn phí hoài thời gian và công sức của mình để tranh luận với một cá nhân mà hoàn toàn không có kiến thức hay kinh nghiệm gì về lĩnh vực đang tranh luận. Thêm vào đó, họ lại còn là người có tính hiếu thắng và không có thái độ hợp tác. Vì thế, nếu phải tranh luận, hãy tìm những người có kiến thức và kinh nghiệm phù hợp. Ngoài ra, nên là người biết tôn trọng, có sự lắng nghe, thấu hiểu, sẵn sàng thay đổi quan điểm của bản thân để bảo vệ sự thật và lẽ phải. Câu hỏi cuối cùng, tranh luận khi nào? Ngày trước, trong quá trình tìm hiểu về chủ đề này, mình có đọc được một số ý kiến cá nhân cho rằng không cùng quan điểm thì đừng tranh luận. Và tất nhiên là mình không tán thành với suy nghĩ đó. Bởi lẽ, khi có sự khác biệt trong quan điểm thì chúng ta mới phải cần đến tranh luận để có thể bày tỏ, lắng nghe và thấu hiểu hơn về ý kiến của nhau. Ngược lại, nếu bạn và người ấy đều có chung một quan điểm thì chắc chắn sẽ không cần tới việc tranh luận làm gì. Do đó, khi nhận thấy hai bên đang không cùng suy nghĩ và đã sẵn sàng đối diện với vấn đề, hãy cùng nhau ngồi xuống tranh luận để tìm ra giá trị cốt lõi của vấn đề. Mặt khác, mình nghĩ chúng ta nên dừng lại cuộc tranh luận nếu cảm thấy một trong hai bên đang có những dấu hiệu của việc tranh cãi. Như mình đã đề cập ở lá thư thứ nhất, các dấu hiệu bao gồm không ổn định về mặt cảm xúc, từ chối hiểu và tiếp nhận thông tin, cuối cùng là đi lạc chủ đề đang bàn luận. Vậy là chúng ta vừa tìm hiểu xong khi nào nên và không nên tranh luận bằng cách đặt ra cho mình 3 câu hỏi: tranh luận ở đâu, với ai và khi nào. Một khi có được câu trả lời, bạn sẽ biết đâu là lúc bản thân nên lựa chọn bắt đầu hay là từ bỏ việc tranh luận với ai đó.
Phần tiếp theo, mình sẽ chia sẻ đến các bạn cách để tranh luận sao cho có hiệu quả nhé. Hình dung bạn đang ở trong một cuộc họp, có hai đồng nghiệp tranh luận với nhau về một vấn đề. Với tư cách là người quan sát và lắng nghe, bạn nhận thấy bên B liệt kê được vài hướng giải quyết khá phù hợp cho vấn đề đang tranh luận, nhưng bên A lại nhận được nhiều sự ủng hộ hơn. Tại sao? Bởi vì trong suốt quá trình tranh luận, bên A có sự chuẩn bị chỉnh chu, trình bày ý tưởng một cách logic, mạch lạc, dễ hiểu, tạo được sự thuyết phục cho người nghe, trong khi bên B thì chỉ đưa ra ý kiến, và vì không có bất kỳ sự chuẩn bị nào nên giải thích một cách mơ hồ, khó hiểu, không có sự thuyết phục nào. Do đó, đa số người nghe đều ủng hộ quan điểm của A. Vậy nên trước khi tranh luận, chúng ta cần hình dung dàn ý một cách cụ thể. Nói một cách tổng quát, thì nó thường bao gồm 3 giai đoạn: giới thiệu, bàn luận và kết luận vấn đề. Tuy nhiên, tùy vào bối cảnh và mục đích cụ thể, cấu trúc của mỗi cuộc tranh luận có thể thay đổi. Giai đoạn thứ nhất, giới thiệu. Ở giai đoạn này, bạn hoặc người kia sẽ giới thiệu vấn đề hoặc chủ đề mà cả hai muốn tranh luận, đồng thời đưa ra quan điểm rằng mình ủng hộ hay không ủng hộ vấn đề đó. Phần giới thiệu thường ngắn gọn, đôi khi chỉ cần một câu hỏi là ta có ngay vấn đề để bàn luận. Giai đoạn thứ hai, bàn luận. Đây được xem là giai đoạn mấu chốt, chiếm phần lớn trong các cuộc tranh luận. Tuy nhiên, để giai đoạn này đạt được hiệu quả tốt, người tranh luận cần trình bày được 3 thành phần chính, gọi tắt theo tiếng Anh là R. Với A trong argument, luận điểm, bạn và đối phương cần trình bày 2 hay nhiều luận điểm cụ thể, giải thích tại sao bản thân lại chọn việc ủng hộ hoặc không ủng hộ. R trong reasoning, lý lẽ, hai bên phải đưa ra được những lập luận có hệ thống để bảo vệ các luận điểm mình đã nêu trước đó. E trong evidence, dẫn chứng, để tăng thêm phần thuyết phục, cả hai nên có những thông tin, cơ sở dữ liệu hoặc các bằng chứng xác thực để hỗ trợ hoặc bổ sung cho luận điểm của mình. Giai đoạn thứ ba, kết luận. Tổng kết các điểm chính đã được đề cập trong quá trình tranh luận và cuối cùng là thống nhất lựa chọn quan điểm phù hợp. Để tránh việc biến tranh luận thành tranh cãi, chúng ta cần tuân thủ một số nguyên tắc nhất định. Ngài còn là sinh viên năm nhất của Ban Khoa học Xã hội. Việc tranh luận và phản biện trong mỗi học phần là điều mà mình không thể tránh khỏi. Tuy nhiên, do hồi đó chưa có kinh nghiệm, nên hầu hết những gì tụi mình tranh luận trong các bộ môn tưởng chừng là khoa học, nhưng thực chất chỉ là sự cãi vã qua lại và đều kết thúc trong sự can thiệp của giảng viên. Sau này mình mới nhận ra, nếu chỉ có lý lẽ và dẫn chứng không thôi là chưa đủ. Cuộc tranh luận vẫn có thể rơi vào bế tắc, mà nguyên nhân có thể đến từ việc tụi mình đã không biết các nguyên tắc cần thiết trong việc tranh luận. Sau khi tìm hiểu và tổng hợp từ nhiều nguồn khác nhau, mình rút ra được 4 nguyên tắc cơ bản giúp chúng ta tranh luận một cách hiệu quả hơn. Nguyên tắc thứ nhất, tôn trọng và bình đẳng. Mọi người đều có suy nghĩ và cảm nhận khác nhau khi nhìn nhận một vấn đề. Vậy nên đừng bao giờ xem thường ý kiến của người khác hay vội vàng kết luận rằng họ đã sai và mình luôn đúng. Hãy thử tưởng tượng nếu như người đó cũng làm điều đó tương tự với bạn, bạn sẽ cảm thấy như thế nào? Vì vậy, bạn hãy thể hiện sự tôn trọng và duy trì sự bình đẳng xuyên suốt quá trình tranh luận. Hãy đảm bảo rằng tất cả mọi người đều có quyền và cơ hội như nhau khi tham gia tranh luận. Còn về phần tôn trọng, hãy tập trung lắng nghe và không làm gián đoạn khi người khác đang nói. Luôn đặt bản thân mình vào vị trí đối phương để thấu hiểu cũng như thông cảm hơn những suy nghĩ của họ. Chưa dừng lại ở đó, sau khi kết thúc cuộc tranh luận, dù bạn đồng ý hay không đồng ý với quan điểm của đối phương, thì cũng hãy kết thúc bằng một thái độ lịch sự, tôn trọng và ôn hòa. Khổng Tử có câu, kỵ sở bất dục, vật thi ư nhân, nghĩa là điều gì mình không muốn thì đừng làm cho người khác. Hãy học cách tôn trọng trước khi muốn mình được tôn trọng. Nguyên tắc thứ hai, dừng lại đúng lúc. Trước đó mình có nói về việc nên dừng tranh luận khi thấy cả hai đang có dấu hiệu tranh cãi. Thế nhưng, việc nhận biết được bản thân hay ai đó có đang tranh cãi hay không thật sự không dễ dàng chút nào. Nhất là những bạn sống thiên về cảm xúc nhiều hơn lý trí. Vì thế, điều đầu tiên các bạn nên làm là tập giữ cho mình một cái đầu thật tĩnh để có thể nhận định đúng vấn đề, rằng chúng ta có đang bị cảm xúc chi phối không? Liệu có phải mọi thứ đang bị đẩy đi quá xa rồi không? Không ai dương buồm khi giông bão. Nếu cảm thấy hai bên trở nên căng thẳng hay tức giận, hãy chủ động dừng lại và hít thở thật sâu,
tầm 3 đến 5 phút để lấy lại sự bình tĩnh trước khi tiếp tục tranh luận. Nếu cần thiết, hãy đề xuất hẹn một dịp khác để tranh luận tiếp, cho nhau thời gian để ổn định lại cảm xúc và suy nghĩ lại vấn đề. Nguyên tắc thứ 3, đảm bảo tính chuyên môn của vấn đề. Một điều phổ biến trong các cuộc tranh luận của người phương Đông, khi bị yếu thế, bí ý hoặc không có thiện cảm với đối phương từ trước, họ sẽ thêm vào các yếu tố khác ngoài trọng tâm của cuộc trò chuyện. Ví dụ như miệt thị cá nhân, đem chuyện đời tư hay lỗi lầm quá khứ ra để công kích. Ngược lại, trong văn hóa tranh luận ở phương Tây, người ta thường tập trung nhìn vào góc độ lý tính và tính chuyên môn để giải quyết vấn đề. Dạo gần đây, mình bắt đầu theo dõi một YouTuber khá nổi tiếng tên H, chuyên làm những video chia sẻ kiến thức về nhiều vấn đề trong lĩnh vực đời sống. Bên cạnh những người yêu thích và ủng hộ, cũng có những người không tán thành với quan điểm của chàng YouTuber này. Một trong số đó, thay vì bày tỏ tại sao bản thân không đồng tình, họ lại đi miệt thị ngoại hình và gọi anh này là người tàn tật, không có quyền lên tiếng. Trong một lần được phỏng vấn, anh chàng có chia sẻ rằng bản thân đã quen và không mấy bận tâm với những lời lẽ như này nữa. Nhưng trước đó, anh ấy cũng phải mất một khoảng thời gian khá lâu mới có thể chữa lành và ổn định lại tâm lý. Không chỉ ở trên mạng, mà trong cuộc sống đời thường, chúng ta cũng bắt gặp không ít những trường hợp như vậy. Do đó, để không biến bản thân trở thành những kẻ bạo lực ngôn từ khi tranh luận, bạn hãy tập cho mình thói quen nói chuyện đi thẳng vào vấn đề, tránh tình trạng chuyện nọ xỏ chuyện kia. Trong trường hợp cảm thấy mình hoặc đối phương đã không còn ý tưởng để trình bày, hãy áp dụng ngay nguyên tắc thứ 2 ở trên để tránh xảy ra những xung đột không đáng có. Nguyên tắc thứ 4, chấp nhận sự thật. Vậy chấp nhận sự thật là gì? Hiểu một cách đơn giản, trong một cuộc tranh luận, bạn và đối phương sẽ cùng đưa ra nhiều quan điểm khác nhau để thuyết phục người kia chấp nhận. Nhưng mục đích cuối cùng vẫn là tìm ra giải pháp chung để giải quyết vấn đề. Vậy nên, nếu những gì bạn trình bày trước đó có thể sai hoặc chưa ổn lắm, nhưng của đối phương lại đúng hoặc phù hợp hơn, và ngược lại, thì cả hai đều phải thống nhất đi theo ý kiến được cho là đúng, là lẽ phải. Nhưng làm sao để biết ý kiến nào là đúng hay phù hợp? Chính là căn cứ vào sự thật và lẽ phải để xem xét. Trong đó, sự thật và lẽ phải có thể là những sự kiện, dữ liệu hoặc tuyên bố đã được chứng minh là đúng và có cơ sở. Chắc hẳn, bạn đã nghe đến vụ việc ga tàu thủy Bạch Đằng ở Sài Gòn vào cuối tháng 2 năm 2024. Dành cho những ai chưa biết, thì nó nói về việc ông Nguyễn Kim Toản, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thường Nhật, bị nhiều người phản đối về việc ông sử dụng tên ga tàu thủy thay vì bến tàu thủy cho các điểm tuyến tàu buýt như Bạch Đằng, Thủ Thiêm, Bình An. Bởi họ cho rằng từ ga thông thường chỉ dùng cho các điểm tàu hỏa dừng đón trả khách, còn đối với đường thủy thì phải dùng từ bến mới chính xác. Trước phản ứng của dư luận, chiều ngày 29 tháng 2, sau khi tiếp nhận góp ý về tên gọi, ông Toản cho biết doanh nghiệp đã đổi lại thành bến tàu để phù hợp hơn với loại hình vận tải. Từ câu chuyện trên, có thể thấy rằng với sự lắng nghe và tôn trọng những điều đúng đến từ một chủ doanh nghiệp, mọi mâu thuẫn trước đó đều đã được giải quyết ổn thỏa. Và đó là 4 nguyên tắc tranh luận hiệu quả mình muốn chia sẻ với các bạn, bao gồm tôn trọng và bình đẳng, biết dừng lại đúng lúc, tránh cá nhân hóa, và cuối cùng là chấp nhận sự thật. Thư đã dài, cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Hy vọng rằng những kinh nghiệm và suy nghĩ của mình sẽ mang lại cho các bạn cái nhìn sâu sắc hơn về việc khi nào nên và không nên tranh luận, cấu trúc của cuộc tranh luận diễn ra như thế nào, cũng như các nguyên tắc giúp cho buổi tranh luận của bạn trở nên hiệu quả hơn. Lời cuối, mình xin chúc các bạn thính giả cùng ekip chương trình thật nhiều sức khỏe. Hẹn gặp lại mọi người vào một dịp tranh luận không xa. Ký tên Hảo Min. Vậy là chúng ta vừa nghe xong lá thư thứ 2 của bạn Hảo Miên, kết thúc chủ đề tranh luận hay tranh cãi. Nếu các bạn thấy những chia sẻ này hay và hữu ích, hãy lan tỏa nó đến cho người thân, gia đình và bạn bè của mình. Hãy follow kênh, nhấn theo dõi và nút chuông thông báo để nhận thông tin về những video sắp tới của chúng mình nhé. Bởi vì những đề tài như vậy không có quá nhiều người theo dõi, nên nếu như bạn muốn ủng hộ kênh, bạn có thể donate cho chúng mình qua tài khoản mà mình sẽ để ở phía dưới phần mô tả. Cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người qua những lá thư sắp tới. Xin thân ái, chào tạm biệt.